Xin chào tất cả các bạn, đây là ngày thứ 5 trong chuyến hành trình của Minh Tú. Và hiện tại Minh Tú đang ở buổi sáng đầu tiên tại thung lũng chết Death Valley. Và thời tiết ở đây thì đang rất là nóng, nó khác với những thời tiết khác. Buổi sáng thì cực kỳ nóng mà ban đêm thì nó lạnh. Đây là cái vùng sa mạc đó các bạn. Bây giờ Minh Tú sẽ bắt đầu hành trình của Minh Tú khám phá tại thung lũng chết này nha. Các bạn hãy đi cùng với Minh Tú. Đây là cái map của nguyên cái vườn quốc gia thung lũng chết Death Valley. Ví dụ như mình muốn tìm địa điểm mình đến, ví dụ như một hồi nữa thì mình cũng muốn đi tham quan cái thì ví dụ thôi đơn giản, ví dụ như mình muốn đi đến Salt Creek, mình bấm thôi thì nó người ta sẽ hiện. So what are we doing first? Going up to the mesquite thing. Các bạn thấy không? Hiện tại Minh Tú đang trên đường đi đến địa điểm tham quan đầu tiên tên là Best Weather Mission. Mọi người nhìn khung cảnh xung quanh cực kỳ là hùng vĩ và cực kỳ đẹp, giống như ở trong phim vậy, giống như những bức tranh nghệ thuật mà mình đã được xem trước đây á. Ngày xưa mình chỉ xem qua hình ảnh hoặc mạng thôi, mình chưa bao giờ nghĩ là tại sao người ta có thể vẽ được cái bức ảnh đó. Thì thực sự bây giờ ở đây, khi mà nhìn không gian ở đây thì mình biết là tại sao có những người nghệ sĩ họ có sự sáng tạo và họ có đủ cảm hứng để mà cho ra đời những tác phẩm nghệ thuật. Tại vì máy quay của mình cũng chỉ là máy quay du lịch thôi, nhưng nếu nhìn bằng mắt thật của mình là cực kỳ đẹp luôn á. Xin chào tất cả các bạn, và địa điểm đến tiếp theo của Tú là Arthur Drive, là một cái khung cảnh rất là đẹp. So all this thing is salt. You can eat like. Có nghĩa trước đây là một cái hồ, một cái lake, và mấy cái ở dưới đây là muối. Tại sao mà gọi là thung lũng chết? Mình Tú nghĩ là tại vì nó không có sự sống ở đây. Nhiệt độ ở đây nó rất là nóng, nó 30 độ như bây giờ, nắng mà nó khô, mà xung quanh không có cái gì hết, chỉ có núi, đá, đất, cát đó. Nên là đó là lý do mà tại sao chắc là nó tên là thung lũng chết. Đây, giới thiệu với mọi người là Minh Tú đang ở địa điểm tên là Sand Dune. Đó là những cái đồi cồn cát rất là to. Các bạn thấy không? Thung lũng của sự chết. Có nghĩa là đây là một cái thung lũng mà ngày xưa ai đi vô cũng chết hết. Và những cái chết nó rất là bí hiểm, cho nên gọi là thung lũng chết. Mọi thứ nó rất là khô cằn, nó như là một cái sa mạc vậy đó. Bây giờ là khoảng 5 giờ 45, gần 6 giờ sáng. Mình đang thức dậy để đón bình minh, để xem bình minh ở thung lũng chết. Và ngày hôm nay cũng là ngày cuối cùng mình sẽ ở trên chiếc xe van này, có nghĩa là ngày cuối cùng
Bây giờ mình sẽ từ thung lũng chết chạy về Las Vegas, mất khoảng 3 tiếng. Sau đó thì mình sẽ trả xe van ở cho người ta và thuê chiếc xe hơi khác để đi. Cuối cùng vậy là mình chính xác đã ở trên chiếc xe van này là 6 ngày. Cảm xúc của mình rất là mà buồn, có hơn một chút buồn bởi vì sắp say bye bye tạm biệt chiếc xe này. 6 ngày mình ở trên đây, ngủ trên đây, ăn trên đây, tắm trên đây, làm tất cả mọi thứ trên đây và đi từ thành phố này đến thành phố khác, địa điểm này đến địa điểm khác. Đối với mình đây là một cái chuyến hành trình có rất là nhiều kỷ niệm mà chỉ toàn là niềm vui thôi à, không có cãi lộn, không có bực bội hết, chỉ toàn là cười. Và nó mở mang tầm mắt của mình rất là nhiều, mở rộng nhân sinh quan của mình rất là nhiều. Mình nhìn thấy được nhiều thứ mà ngày xưa giờ mình không có cơ hội nhìn thấy. Mình tham quan được rất là nhiều nơi. Mình cảm thấy là nước Mỹ rất là bự và thiên nhiên có những nơi rất là bự và rất là bắt mắt, rất là những cái kỳ quan. Nó khiến cho mình cảm thấy là mình nhỏ bé, và càng lớn khi mà mình càng đi nhiều thì mình nhận ra rằng là cuộc sống không chỉ là làm việc không chỉ là chỉ có cố gắng kiếm tiền không, đồ hiệu hoặc là những cái ở bên ngoài không, mà cái thật sự bên trong là bên trong. Cái thật sự là bên trong con người mình, sự hiểu biết chiều sâu, sự trải nghiệm của mình. Tất nhiên là ai cũng sẽ phải cố gắng chăm chỉ làm việc để mình có thể kiếm được tiền để mà trang trải cuộc sống, giúp đỡ mọi người và làm những điều mình yêu thích. Khi mình đi du lịch mình bắt đầu thích đi khám phá, mình bắt đầu thích đi xem cái này cái kia. Và khi mình xem thì mình thích tận hưởng nó bằng đôi mắt của mình hơn. Thì cũng có chụp hình, cũng có tương tác xã hội để post lên cho mọi người xem. Nhưng mà thật sự bây giờ cái hồn của mình khi mà mình thả vào nó nhiều hơn ngày xưa. Mình cảm thấy xúc động bởi vì khoảng thời gian vừa qua đối với mình là một cái khoảng thời gian mà đấu tranh về tinh thần, tâm lý nó khá là nhiều. Thực sự thì nó cũng không có bất kỳ cái gì nó quá phức tạp trong cuộc sống của mình. Nhưng mà khi mình 30 tuổi thì bắt đầu có những cái suy nghĩ người ta hay gọi là rối loạn. Mình bắt đầu có rất là nhiều câu hỏi về sự hạnh phúc của mình, mục đích cuộc sống của mình là gì, mình sống trên cuộc đời này để làm gì. Bắt đầu mình hỏi rất là nhiều câu. Và bây giờ thì cái chuyến đi này giúp cho mình thoải mái hơn. Bữa ăn sáng cuối cùng của mình ở trên chiếc xe van này. Mình sẽ ăn steak. Sáng thì ăn steak thì hơi mắc cười, nhưng mà tại vì còn nhiều đồ ăn thì mình nên ăn hết. Bây giờ Minh Tú đang trên đường đi đến Las Vegas. Lái xe từ thung lũng chết đến Vegas tầm 2 tiếng 42 phút. Giờ đang trên đường đi. Thời tiết thì tối thì lạnh, bây giờ thì lại rất là nắng và nóng. Minh Tú đang rất là buồn ngủ, không biết sao nữa, tại chắc sáng dậy sớm ngắm hoàng hôn ngắm bình minh, cho nên bây giờ rất là buồn ngủ và não hoạt động rất là chậm, không có suy nghĩ ra được nói cái gì hết. Sau 2 tiếng 45 phút chạy xe, tụi mình đã đến với thành phố Las Vegas. Và mình đã kịp cho một tí son, một xíu má hồng lên mặt của mình trên chuyến đường đi rồi. Bây giờ nhìn mình đã tươi tắn hơn được một chút xíu. Xin chào tất cả các bạn. Hiện tại Minh Tú đang ở Las Vegas và Minh Tú chỉ ở đây một đêm thôi, cho nên là tranh thủ dù đang rất là buồn ngủ và mệt nhưng mà sẽ đi một vòng xem các cái đường xá cũng như là cái mall ở đây như thế nào nha. Minh Tú đang ở Forum. Ở trong đây có rất là nhiều cửa hàng và tất nhiên là chắc chắn lúc nào cũng có casino hết. Nhiều cửa hàng đồ hiệu nhưng mà không có tiền mua.
the forum. Like tất cả các thương hiệu xịn luxury brand. Ở Las Vegas thì các bạn hỏi ở Las Vegas làm gì hả? Las Vegas thì chỉ có đánh bài, nhảy đầm, mua sắm, tiêu tiền. Minh Tú đang đi dạo trên đường phố của thành phố Las Vegas nè. Rất là nóng, nhưng mà bây giờ vác áo nữa thì lười quá nên bận luôn. Ở trong mấy cái mall thì nó rất là lạnh, mà sao ở ngoài nó nóng dữ rồi trời. Mọi người thấy không, xung quanh chỉ là cửa hàng ăn nè, sòng bài nè, khách sạn nè, shopping. Nhưng mà ở đây á, có những cái sòng bài á, mà mình vô chơi là sẽ được free, ở free luôn. Này nó giống máy pass của mình ngày xưa. Vô đây là chơi đánh bài, chơi game, ăn tiền, gamble đó. Ở đây là một cái dòng sông nhân tạo giống ở bên Ý á mọi người. Đây là con đường mà để khách du lịch đi nhiều nhất nè mọi người. Đó là con đường này. Đó là khách sạn Minh Tú ở. Con đường này là để mọi người đi tham quan nè, rồi đi ngắm cảnh. Trên con đường này nó trải dài, rất là dài. Và có rất là nhiều thứ. Buổi tối còn có show, phim, kịch, ảo thuật da, ảo thuật bài, đèn đóm, là đủ thứ lắm. Minh Tú nhớ lại là như vậy á. Hồi xưa lúc mà Minh Tú đi mấy năm về trước. Là mình đang trên đường để đi tham quan và đi xem một thứ rất là thú vị. Đây là lần đầu tiên trong cuộc đời mình được tham gia vào một cái sự kiện nó rất là đặc biệt. Đó là mình đi xem bóng rổ. Ngày xưa đến giờ mình toàn coi trên mạng xã hội hoặc YouTube á, là bên Mỹ những celebrity, những ngôi sao hay đi xem basketball, xem bóng rổ. Mình thì cũng không phải là một fan của bóng rổ lắm, nhưng mình cũng có xem vài trận và cũng có tìm hiểu sơ sơ về. Thì ngày hôm nay trong chuyến đi lần này thì mình quyết định là mua vé để đi xem. Cảm giác nó rất là tò mò và nó hào hứng, kiểu như mình muốn xem thử là bộ môn thể thao mà được ưa chuộng nhất ở Mỹ. Và ở Việt Nam thì mình chưa có cơ hội đi xem, tại vì mình cũng không phải là một fan quá yêu thích cái bộ môn này, và nó cũng hơi còn mới mẻ so với thị trường Việt Nam của chúng ta. Nhưng đây là một môn thể thao của Mỹ và rất là nổi tiếng, và có một cái câu lạc bộ, có những câu lạc bộ và có một cái lượng fan cực kỳ lớn, cho nên là mình đã quyết định để đi xem. Mình đã tới cái sân vận động để xem bóng rổ. Các bạn có thể thấy là rất là nhiều người, những fan, họ bận những chiếc áo của Lakers.
chào tất cả các bạn. Hiện tại thì Minh Tú đang đến tham quan một cái thị trấn nhỏ mang tên, không biết đọc đúng không nha, Pioneer Town. Đây. Nhìn nó mang một cái phong cách cũ miền Tây nước Mỹ hồi xưa. Miền quê kiểu countryside á mọi người. Đồng quê gồm có cưỡi ngựa, cowboy bắn súng. Bây giờ mình tôi sẽ vô tham quan cái gọi là gì ta? Có một cái bối cảnh của phim trường, là người ta set up lên cái bối cảnh để mà quay những thước phim mang tính cái lượng kiểu cái cowboy miền viễn Tây này nọ mọi người. Hồi xưa những cái nhà mà cái kiểu cách sống của những người cowboy miền viễn Tây nước Mỹ là sẽ ở nhà gỗ này, rồi sẽ có bắn súng, cưỡi ngựa. Đây, đây là một cái gọi là cái outfit đó của hồi xưa mà người ta sẽ hay bận. Cowboy thì không thể nào thiếu boots rồi. Tất cả mọi thứ sẽ là gỗ, da, những cái đến từ thiên nhiên. Còn đây là một cái cửa hàng bán quần áo. Cowboy hồi xưa thì mọi người thấy họ sẽ sử dụng da và lông của động vật rất là nhiều, bởi vì để giữ ấm và để đi đến những cái vùng sa mạc ban ngày thì nó nắng nóng, buổi săn bắn thì da là chất liệu mà được sử dụng cực kỳ nhiều. Ngày hôm nay là ngày cuối cùng Minh Tú ở Mỹ, cho nên là bạn của Minh Tú cùng với Minh Tú quyết định sẽ đi tham quan một nơi cách chỗ Minh Tú ở khoảng 2 tiếng lái xe, đó là công viên quốc gia Joshua Tree. Minh Tú ở West Hollywood thì chạy xe khoảng 2 tiếng, còn nếu kẹt xe khoảng 2 tiếng rưỡi. Là một cái công viên quốc gia nhưng mà nó theo hơi hướng sa mạc một chút xíu, là nó gần giống như là Death Valley. Đi đến đây thì có không khí đặc biệt ở đầu tiên mình tôi cảm thấy là chỉ có 2 tiếng chạy xe thôi nhưng mà nó thật sự rất là khác. Đầu tiên là nhiệt độ, không khí ở đây rất là nóng, khung cảnh ở đây đó rất là nhiều đồi núi rồi đá, nhìn nó rất là khô cằn, nhìn nó hơi kiểu sa mạc một chút xíu. Rồi xung quanh đây thì có cây cối, những cái cây mà đặc biệt nó sống trong môi trường sa mạc đó mọi người, cho nên là nó không có cao to mà nó nhỏ. Các gia đình hoặc các bạn bè cuối tuần đó, người ta sẽ take một cái gọi là một cái chuyến đi chơi ngắn nhỏ, giống như ở Sài Gòn mình mà mình muốn đi đâu cái cuối tuần mà đi ngắn gọn thôi, mình sẽ đi Vũng Tàu, Hồ Tràm, Cần Giờ. Thì ở đây những người dân mà người ta sống ở LA thì cuối tuần thứ Sáu họ sẽ bắt đầu lấy xe để họ đi với gia đình họ hoặc bạn bè của họ đi cắm trại, đi phượt, cái chuyến phượt nhỏ khoảng 2-3 tiếng lái xe thôi. Thì đây là một trong những địa điểm mà người ta sẽ chọn để mà có thể đi camping, cắm trại, đi tham quan đó. Hoặc là người ta sẽ chọn, có người sẽ thích núi, có người sẽ thích biển, có người sẽ thích cây, có người sẽ thích rừng. Cho nên là ở bên Mỹ thì có rất là nhiều sự lựa chọn để chúng ta có thể đi, và đặc biệt là rất là tiện để có thể đi bằng xe. Mọi người sẽ thấy là đồi núi rất là nhiều đó, kiểu cá nhiều, đá nhiều, những cái cây đó, những cái cây nhìn vô, những cái cây mà nó chuyên sinh sống và phát triển ở vùng khô cằn thôi. Ok mọi người, mình đã đến Joshua Tree, vườn quốc gia Joshua Tree là tên của một loại cây á mọi người. Là cái cây này nè. Đó, cái cây này được mang tên, không phải cây sắt đâu nha. Đó, cái cây đằng sau, cây sắt đó. Cây có mấy cái chởm như mấy cái đầu ngựa gì đó. Đây, cây này là Joshua Tree. Mấy cái cây này á, là đó là cây Joshua đó mọi người. Nó có những cái hình dạng rất là lạ, nhiều cây nó mọc, nó chĩa tè le, nhìn giống như con người đang vẫy tay, rồi nhìn giống như mấy cái tượng mà người ta hay điêu khắc á, kiểu uốn quéo rồi đó. Trong cái khu vườn quốc gia này á là chuyên đặt chân về cái cây này. Các bạn có thể thấy xa toàn là cây này không à, cho nên đó là lý do tại sao mà đặt tên là Joshua
tree. Đó, các bạn thấy là cái hình hài nó mọc nó rất mắc cười. Nó giống như một con người đang, nó giống như một tác phẩm nghệ thuật điêu khắc. Đó, cây này thì có cái tai chỉ ra, cây kia có mấy cây nó mọc từ xa xa, các bạn có thể thấy nè. Đó, nó mọc hình dáng tùm lum hết á, nhưng mà nhìn nó rất là hay, nhìn nó kiểu một cái công viên quốc gia mà gần trung tâm thì đi nó cũng gọi là một cái trải nghiệm khá là thú vị. Các bạn có thể thấy là khí hậu ở đây rất là nóng nha, và nhìn nó hơi kiểu sa mạc một chút á. Khi mà mình có vấn đề về tâm lý hoặc là bất kỳ vấn đề gì trong cuộc sống, mình cũng hay gọi cho bạn mình, chị bạn này, để mà mình chia sẻ. Lúc đó chị bạn chỉ hỏi là cái gì mày đang muốn thực sự làm, thì mình chỉ nói là tao đang muốn đi một chuyến hành trình, đi khám phá, đi phượt, để đến một nơi tao thư giãn và tao tìm ra những câu trả lời của mình. Nhưng các bạn biết không, khi mà mình đi phượt á, cái điều may mắn nhất á là mình tìm được một người đồng đội. Ngoài việc họ chở mình đi, đúng không? Nhưng mà nó hợp, nói chuyện vui, mình có thể chia sẻ về nhiều thứ. Ví dụ như mà mình đi với một người mà mình không có cùng vibe thì cũng sẽ rất là khó. Nên là mình cảm thấy là mình rất là may mắn, bởi vì mình có được chuyến đi này. Đối với mình, chuyến đi này sẽ rất là quan trọng, bởi vì nó thay đổi được nhân sinh quan của mình, và nó để lại cho mình rất là nhiều kỷ niệm. Tất nhiên là trong tương lai sẽ có nhiều kỷ niệm hơn, có nhiều hành trình khác hơn, nhưng cái hành trình này nó đến đúng thời điểm và đúng lúc đối với cuộc sống của mình. Mình chỉ hy vọng rằng tất cả các bạn sẽ có nhiều sức khỏe, sẽ làm việc chăm chỉ, sẽ có tiền để trong cuộc sống của mình ít nhất sẽ có một chuyến đi như vậy, để mình nhìn ra thế giới, mình nhìn được nhiều thứ. Và mỗi người khi mình đi mình sẽ có những cái cảm nhận riêng. Tất nhiên là mỗi người sẽ có cảm nhận khác nhau, và mình chúc cho tất cả các bạn sẽ có cơ hội và gặp nhiều may mắn để có thể hoàn thành một chuyến đi tương tự giống như Minh Tú, hoặc là một chuyến đi gọi là đi phượt để mình trải nghiệm. Đó là một cái sẽ rất là hay, và Minh Tú chắc rằng là các bạn nên thử một lần. Cảm giác nó rất là tuyệt vời, nhưng mình phải lựa đúng người để mình đi nha. Có thể đi 4-5 người cũng được, 6-7 người cũng được, 1 người, 2 người đi cũng được, nhưng quan trọng là phải cùng vibe để mình không có cãi nhau nè, mình vui vẻ, mình chill, mình thư thái, mình tận hưởng, mình không có phải suy nghĩ quá nhiều về quá khứ hoặc tương lai, mà mình sẽ sống ở trong cái thời điểm hiện tại.